Và hello, xin chào tất cả mọi người. Hôm nay trong video này, tôi sẽ có thử thách là chiến thắng iBoss LV70 trong đấu giải không bị mất quá 5 điểm nhưng phải thắng. Và bây giờ vô thôi. Theo tôi thấy, cái iBoss này là cuối rồi, nhưng mà trận này rất khê luôn. Ván này căng tại có thằng Young Sweat. Bây giờ để tôi nghiêm túc đấu nha.